Chào bạn, chúc mừng năm mới đối với mình. Chớ công ngữ của Việt Nam có một tiềm năng rất lớn, đó là vì thoát ra hạn chế của chữ Hán, cho nên có thể hoàn toàn sử dụng ngôn ngữ hiện đại, ngôn ngữ hàng ngày bây giờ để lý tính hóa một số di sản của văn minh Trung Hoa. Và trong video hội viên hôm nay, mình sẽ lấy tơ từng mệnh tờ về nhân nhã lễ trí làm ví dụ. Hy vọng sau khi quay xong rồi bạn sẽ thấy thú vị và có ý nghĩa. Mấy bạn quay này thảo luận về nhân nhã lễ trí của mệnh tờ là được trình bày trong Chân Cáo Tờ Thẩn, và cái này là phiên dịch của tác giả Lý Minh Tuấn trong tớ thơ Bình Giải. Tấm lòng thân so chẳng nỡ, người ta đều có. Tấm lòng hồ thẹn chẳng kết, người ta đều có. Tấm lòng cung kính, người ta đều có. Tấm lòng biết phải trái, người ta đều có. Tấm lòng thân so chẳng nỡ là tất nhân. Tấm lòng hồ thẹn chẳng kết là tất nghĩa. Tấm lòng cung kính là tất lễ. Tấm lòng biết phải trái là tất chí. Mình tin rằng mặc dù cái này là tiếng Việt hiện đại, nhưng đối với đa số người vẫn sẽ hiểu lơ mơ về toàn văn này. Tại vì chúng ta không thể nhìn thấy ngữ cảnh vốn có khi đó trong toàn văn này. Và đối với người hiện đại, hình như nội dung của toàn văn này không có nghĩa. Bây giờ xin để mình trực tiếp dùng ngôn ngữ hiện đại, ngữ cảnh hiện đại để phiên dịch nhân nhã lễ trí. Nhân ý là tính yêu thương, nhã ý là tính công bằng, lễ ý là năng lực kỷ luật, trí ý là năng lực phán đoán. 4 yếu tố này theo mình tờ đều là cái mà mỗi người sinh ra thì có, nhưng mà không phải mỗi người đều có thể phát huy đầy đủ. Nếu có thể phát huy đầy đủ thì sẽ có thể là một người có đạo đức, nếu không thì sẽ trở thành một người thiếu đạo đức. Mình là một người có nghiên cứu triết học Trung Quốc, bài văn của mình tờ là viết ra vào 2000 năm trước. Trải qua 2000 năm, có nhiều nhà tư tưởng Trung Quốc đưa ra các loại ý kiến để giải thích ý tưởng của mình tờ. Và những giải thích có nhiều khác biệt, có nhiều tranh cãi với nhau. Nhưng chúng đều đồng ý hai tiền tệ. Một, nhân là quan trọng nhất. Hai, bản tính của con người là thiện. Mình tin rằng trong ngữ cảnh hiện đại, đa số người đều sẽ hiểu lơ mơ về hai điều này. Xin thề mình dùng ngôn ngữ hiện đại, khái niệm rõ ràng hơn để phiên dịch. Một, tính yêu thân là quan trọng nhất và cơ sở nhất. Hai, bản tính của con người là hy vọng mình là một người có đạo đức. Đầu tiên, xin để mình giải thích điều số 1, và sau khi quay xong rồi, mình tin rằng bạn sẽ hiểu biết hóa ra nhân nhã lễ trí đều có một chức năng khác biệt riêng. Nhân nhã lễ trí, đầu tiên chúng ta nên tả nhân và nhã trong một loại, tức tính yêu thân và tính công bằng. Chúng là năng lực đạo đức mà không cần huấn luyện. Còn lễ và trí, tức là năng lực kỷ luật và năng lực phán đoán. Chúng là năng lực đạo đức mà phải trải qua nhiều huấn luyện mới có. Xin bạn tờ等等，không chỉ là đối với con người, đối với đa số động vật có vú đều có biểu hiện tính yêu thân và tính công bằng. Còn năng lực kỷ luật và năng lực phán đoán thì không có. Nếu không có trải qua sự huấn luyện của con người thì sẽ không thể biểu hiện được. Và khi người ta nói rằng năng lực đạo đức của con người là cao hơn động vật, thật ra nói chuẩn hơn là chỉ năng lực kỷ luật và năng lực phán đoán của con người là cao hơn động vật. Về mặt tính yêu thân và tính công bằng thì không có cao hơn nhiều lắm, tại vì đó là bản năng của động vật có vú. Và nói đến đây có lẽ bạn vẫn hiểu lơ mơ, xin để mình giải thích tiếp. Có tính yêu thân ý là gì? Ý là có năng lực tổ chức gia đình, có bản năng chăm sóc con bé. Đối với đa số động vật có vú đều có bản năng chăm sóc con bé. Bản năng này là một tình cảm yêu thân đồng loại có quan hệ huyết thống. Tuy nhiên bạn cũng có thể nói rằng có một số động vật cả bố và mẹ đều sẽ chăm sóc con bé, ví dụ con chó. Có một số động vật chỉ có mẹ sẽ chăm sóc con bé, ví dụ con mèo. Cho nên năng lực đạo đức của con chó là cao hơn con mèo. Đối với mình hoàn toàn đồng ý. Sau đó, tính công bằng ý là gì? Ý là có năng lực giao tuổi. Đối với đa số động vật có vú đều có thể ý thức rằng khi có người khác giao cho một cái gì đó cho mình, nếu mình tiết kiệm rồi thì mình cũng nên trả lại một cái gì đó của mình cho người đó. Đó là năng lực giao tuổi, ý nghĩa của tính công bằng. Ví dụ nếu bạn có nuôi con mèo có thể ý thức rằng bạn có cung cấp lợi ích cho nó, tức là cho nó ăn. Và sau đó nó sẽ bắt con chuột giúp bạn để giao tuổi lợi ích, đó là tính công bằng. Và nếu không có con chuột để bắt thì nó cũng sẽ chịu đựng hành vi sở động của bạn, cũng là một quan hệ giao tuổi, miễn là bạn thấy công bằng thì được rồi. Khi chúng ta nói một người bất nhân, bất nhớ, bất nhân thì nhân trọng hơn. Bất nhân ý là người đó không có tính yêu thân, không có năng lực tổ chức gia đình, nói trực tiếp hơn là không có tư cách để lại con cháu, cho nên đó là một phê bình nghiêm trọng nhất. Đồng thời, nhân đó là năng lực yêu thương và là năng lực đạo đức quan trọng nhất, tại vì gia đình là quan hệ cơ bản nhất của xã hội nhân loại. Tuy nhiên, so sánh với động vật, năng lực yêu thương của nhân loại sẽ không hẳn chỉ yêu thương con bé, cũng sẽ yêu thương những người mà không có quan hệ với mình
và một người có thể yêu thương càng nhiều người thì ý là năng lực yêu thương càng cao. Vì vậy, mình đã nói rằng tấm lòng thân xót có thể đại diện tất nhiên. Còn bất nhớ cũng rất nghiêm trọng. Bất nhớ ý là người đó không có năng lực giao đổi một cách công bằng với người ta. Nói trực tiếp hơn là không có tư cách làm bạn với người ta. Năng lực giao đổi là năng lực đạo đức quan trọng thứ hai. Tại vì quan hệ bạn bè là quan hệ cơ bản thứ hai của xã hội nhân loại. Khi chúng ta nhìn thấy một sự việc không công bằng, ý là nhìn thấy sự giao đổi của hai bên không công bằng. Nếu tội lỗi là của mình, người ta cung cấp nhiều lợi ích cho mình nhưng mình không thể trả lại lợi ích bình đẳng cho người ta. Mình cảm thấy mình không có năng lực, cảm thấy hổ thẹn. Nếu tội lỗi là của đối phương, mình sẽ chán ghét đối phương, tại vì đối phương không có trả lại lợi ích bình đẳng cho mình. Vì vậy, mình tự nói rằng tấm lòng hổ thẹn và chán ghét có thể đại diện tất nhớ. Ok, dù sao, nếu phê bình người ta rằng bất nhân hay bất nhã đều có ý là người đó không có tư cách sống trong xã hội nhân loại, tức là năng lực đạo đức của người đó tệ hơn động vật. Nhưng mà nếu phê bình người ta rằng bất lễ hay là bất trí thì nhẹ nhàng nhiều lắm, tại vì hai năng lực này phải trải qua sự huấn luyện mới được phát huy, không phải mỗi người đều đủ điều kiện. Cho nên khoảng cách của sự khác biệt giữa mỗi người rất lớn, bất lễ hay bất trí là điều bình thường. Lễ là năng lực kỷ luật, ý là năng lực kiểm soát mình để đi làm một cái gì đó hay kiểm soát mình để không làm một cái gì đó. Có thể kiểm soát được mình để đi làm hay không làm càng nhiều thứ thì ý là năng lực kỷ luật của mình càng cao, càng có lễ. Sự huấn luyện năng lực kỷ luật cơ sở nhất theo mình là huấn luyện tấm lòng cung kính, nói trực tiếp hơn là hành vi cung kính. Mấy bạn等等ví dụ sự kiểm soát mình để không tải tiện ở bất cứ đâu. Đối với động vật tất nhiên là phải trải qua huấn luyện, đối với con người cũng thế. Và khi chúng ta muốn huấn luyện con bé không tải tiện ở bất cứ đâu, tất nhiên là không thể bằng cách nói đạo lý, phải trực tiếp nói với con bé rằng nếu con không làm vậy thì sẽ là bố mẹ không thích con. Phải làm con bé vì sợ bố mẹ không thích, cho nên làm theo mệnh lệnh của bố mẹ. Nói đạo lý cho con bé không có khả năng nghe hiểu, chỉ có thể bằng cách kỷ luật. Ok, nếu bạn có nhìn thấy một con bé có cơ sở rất cung kính, có khả năng là tại vì bố mẹ của con ấy luôn luôn nói đạo lý cho con ấy không? Tất nhiên là ít khả năng. Là vì bố mẹ của con ấy biết sử dụng nhiều biện pháp để kỷ luật con bé đó, làm con ấy biết rằng không thể làm người lớn tuổi tức giận, phải kỷ luật mình mới được. Cho nên bản chất của tấm lòng cung kính là gì? Là sợ hãi làm người ta tức giận, làm người ta không thoải mái, cho nên kiểm soát mình làm một số thứ hay không làm một số thứ để làm người ta không tức giận, cảm thấy thoải mái. Vì vậy mình tự nói rằng tấm lòng cung kính có thể đại diện tất lễ. Nói đến đây tất nhiên sẽ có người hỏi rằng nếu có một người nào đó, người đó có kỷ luật luôn luôn kiểm soát mình nhưng mục đích không phải là vì làm người ta thoải mái, mục đích chỉ là vì lợi ích của mình. Ví dụ kiểm soát mình học tập, kiểm soát mình đi gym, không có làm ai cảm thấy thoải mái, chỉ là vì nâng cao kiến thức mình, sức khỏe mình thì người đó có thể thể hiện được lễ không? Nói chuẩn hơn là không có, đó là một đạo đức khác, đó là đức trí, năng lực phán đoán. Năng lực phán đoán cái nào là đúng, cái nào là sai. Nói đến đây có thể sẽ có người nói rằng mỗi ngày đều biết cái nào là đúng, cái nào là sai, nhưng sau khi biết rồi cũng sẽ không đi làm. Ai đều biết giúp đỡ người nghèo khổ là đúng, nhưng ít ngày sẽ đi làm. Thưa quý vị, cái mà gọi là đúng, cái mà gọi là sai. Tất nhiên trong một xã hội sẽ có một số ý kiến phổ biến, nhận thức phổ biến, cho nên ai đều sẽ biết. Nhưng nếu chỉ có thể hiểu biết những ý kiến phổ biến hay tri thức khách quan, chỉ có thể là một người thông minh, có tài, không có ý là có đức trí. Theo mình tự đức trí ý là có thể phán đoán rằng mình sẽ làm như thế nào mới có thể mang lại lợi ích lớn nhất cho mình. Và trong bất cứ văn minh nào, những nhà tư tưởng vĩ đại đều đưa ra một kết luận giống nhau, cho rằng biện pháp mà một người có thể mang lại lợi ích lớn nhất cho mình là tạo nên một xã hội. Và trong xã hội này, mỗi người đều có thể giúp đỡ với nhau thì mình cũng sẽ được người ta giúp đỡ. Mình có thể hưởng thụ nhiều lợi ích, mà nếu chỉ có mình làm thì không thể làm được. Chính là vì người ta giúp đỡ mình mới có thể hưởng thụ. Đối đơn giản hơn, đức trí ý là phán đoán rằng mình sẽ làm như thế nào để tạo nên một xã hội tốt lành. Ok, nếu có một người nào đó họ biết nên làm như thế nào để phát triển xã hội nhưng không đi làm, có thể là đủ điều kiện đi làm nhưng không làm, có thể là không đủ điều kiện cho nên không đi làm. Nếu là không đủ điều kiện đi làm cho nên không làm, đó không phải là vô trí, tội lỗi không ở mình. Nếu là đủ điều kiện đi làm nhưng không làm, đó thực sự vô trí, tại vì nếu làm rồi thì sẽ mang lại lợi ích cho mình, là lợi ích dài hạn, không chỉ mình có thể hưởng thụ, con cháu mình cũng có thể hưởng thụ, nhưng mà không đi làm thì chỉ có thể là vô trí. Ok, bây giờ bạn có nhìn thấy chưa? Nhưng nhà lễ trí đều có chức năng mình riêng, địa vị cũng không giống nhau. Tính yêu thân là cơ sở nhất, sau đó là tính công bằng, sau đó là năng lực kiểm soát, cuối cùng là năng lực phán đoán, đức trí.
tức chỉ là năng lực đạo đức cao cấp nhất của nhân loại ít ai có thể làm được. Và khi giáo dục đạo đức cho con bé cũng phải tuân theo thứ tự của dân nhã lễ trí. Đầu tiên, cổ vũ con bé mở rộng tính yêu thương của mình, đó là cơ sở nhất và dễ nhất. Sau đó cân nhắc con bé nhớ rằng phải luôn luôn giao đổi một cách công bằng với người ta. Sau đó huấn luyện con bé luôn luôn kiểm soát mình để tránh làm người ta tức giận. Cuối cùng, dạy con bé đi kết bạn, đi quan sát người ta, hiểu biết tâm lý của người ta, giúp đỡ người ta, khiến người ta muốn giúp đỡ mình. Nói đơn giản là xã hội hóa. Mục đích của xã hội hóa chính là làm mỗi người hiểu biết nên làm như thế nào để cùng nhau xây dựng một xã hội là giúp đỡ với nhau. Và dân nhã lễ trí là năng lực vốn có của nhân loại, và thật ra mỗi người đều hy vọng mình là có đạo đức, nhưng mà mỗi người tùy theo trình độ năng lực đạo đức của mình sẽ có nhận thức khác biệt với đạo đức và phát huy năng lực đạo đức khác biệt. Đối với một người rất tốt bụng, người đó có thể mở rộng tính yêu thương mình rất lớn, ai đều được mình yêu thương. Nhưng đối với một số người chỉ muốn yêu thương người thân của mình thôi, chúng ta không thể nói họ là vô đạo đức, chỉ là họ không muốn phát huy năng lực yêu thương mình vì người ta, đó cũng là một điều rất bình thường. Có lẽ là họ thấy họ không có vi phạm pháp luật, không có lãng phí tài nguyên xã hội, đã có cống hiến lớn cho xã hội rồi, không cần yêu thương nhiều người nữa, đó đã là rất công bằng rồi. Thế chúng ta cũng có thể nói rằng họ đã phát huy tự nghĩa của họ rồi. Nói chung có nhiều tình huống và mình đã giải thích xong về ngữ cảnh của dân nhã lễ trí bằng ngôn ngữ hiện tại. Hy vọng bạn có cảm thấy thú vị, cũng có cảm thấy rằng sau khi hiểu biết ngữ cảnh của chúng thì sẽ cảm thấy thật ra có nhiều thứ trong văn minh Trung Hoa sau khi từ ngôn ngữ hiện tại giải thích rồi có thể rất lý tính hóa và có nhiều ý nghĩa. Ok, cuối cùng chúc mừng năm mới tấn tài tấn lộ.